Piranha là tên của một họ cá mà chưa bao giờ được yêu mến cả. Chỉ cần nhìn vào bộ phim Piranha Đình Đám năm 1978, bộ phim nói về một đàn cá piranha trốn thoát khỏi một cuộc thử nghiệm quân sự sai lầm và chúng ăn thịt những người bơi trong hồ đó mà không ai hay biết gì cả. Hoặc với phiên bản được làm lại năm 2010, hình ảnh chú cá piranha thời tiền sử nuốt chửng con người với công nghệ phim 3D. Sau đó, hoặc là hiện tại, Hollywood chắc chắn đã không dành bất kỳ ưu ái nào cho loài cá piranha này nữa, vì vẫn chưa có bộ phim tiếp theo. Nhưng những con cá nước ngọt này có phải là những con quái vật dưới sông đầy hung ác như cách mà người ta xây dựng nên hình ảnh của nó không? Không phải như thế đâu nhé. Cá piranha thực sự có hàm răng sắc nhọn và có nhiều loài là cá ăn thịt. Nhưng cũng có nhiều khác biệt về chế độ ăn uống giữa các loài của chúng nữa. Đây là lý do khiến chúng ta khó có thể phân loại đối với cá piranha. Chúng cũng khó phân biệt giữa các loài, chế độ ăn uống, màu sắc, răng và thậm chí cả phạm vi lãnh thổ. Việc thiếu thông tin tạo nên một chút bí ẩn khó đoán cho loài sinh vật này. Chắc chắn chúng không phải là loài cá dễ thương và thích được vuốt ve, nhưng loài cá piranha này có thể bị hiểu lầm và các nhà khoa học đang cố gắng sửa lại những quan niệm sai lầm về sự đáng sợ của chúng. Mình là Hà Sirius. Sau đây là những sự thật thú vị về họ cá. Cái gì vậy? Họ cá là cái gì? Mình là Hà Sirius. Sau đây là những sự thật thú vị về họ cá nước ngọt này. Cá piranha có thể trở nên hung dữ hơn khi chúng cảm thấy đói. Nếu bị mắc cạn trong một vũng nước đọng lại lâu ngày, rất có khả năng chúng sẽ tấn công nếu có bất kỳ thứ gì lọt vào vũng nước đó. Xét theo tỷ lệ cơ thể, loài cá piranha đen có lực cắn mạnh nhất trong số các loài cá có xương. Có thể cắn phát đứt luôn cả kim loại, chứ đừng nói là của quý của các bạn. Cá piranha được tìm thấy ngoài khu vực Nam Mỹ thường là vật nuôi. Cá piranha thu hút một số người yêu thú cưng nhất định, và thỉnh thoảng khi cá piranha lớn quá khổ so với bể nuôi, thì người nuôi thú cưng sẽ đưa ra quyết định cho cuộc sống của chúng. Có thể họ sẽ để chúng sống trong những cái hồ địa phương. Với cách này, loài cá piranha đã có mặt ở các luồng nước trên toàn cầu, từ Vương quốc Anh đến Trung Quốc, rồi đến Texas. Việc sở hữu một chú cá piranha là hợp pháp ở một số nơi, nhưng nếu thả chúng về với môi trường tự nhiên thì rõ ràng đây không bao giờ là một nước đi hay ho. Có lẽ nó là ho ra máu luôn các bạn ạ. Vì loài cá này có thể sẽ đi tấn công những động vật khác. Răng của cá piranha khá chắc chắn nhưng cũng có thể được thay thế. Cá piranha được biết đến với hàm răng sắc bén như chiếc dao cạo và bám rất chặt. Từ piranha được dịch theo nghĩa đen là cá răng trong ngôn ngữ tu pí của người Brazil. Con trưởng thành có một hàng răng lồng vào nhau nằm dọc theo hàm. Chu piranha, tức những loài cá piranha chính hiệu, sẽ có răng 3 mảnh. Có thể dễ dàng thấy những chiếc răng và phần thân ở giữa, dài khoảng 4mm. Hình dạng răng của loài cá piranha thường được so sánh với lưỡi kiếm, và rõ ràng những chiếc răng cũng được điều chỉnh cho phù hợp với chế độ ăn thịt của chúng. Cấu trúc men răng của loài cá này trên thực tế lại tương tự như loài cá mập. Không có gì lạ khi cá piranha bị mất răng trong suốt cuộc đời của chúng cả. Nhưng trong khi cá mập thay từng chiếc răng riêng lẻ, thì cá piranha thay ở mỗi góc phần tư của hàm răng nhiều lần trong suốt vòng đời của chúng. Tuổi thọ của cá kéo dài đến 8 năm nếu trong điều kiện nuôi nhốt. Một con cá piranha bị thiếu một nửa hàm dưới sẽ không phải là điều khác thường. Con người và loài gặm nhấm ở Nam Mỹ là một phần trong chế độ ăn của cá piranha nếu những con mồi này đã chết hoặc sắp chết. Có ý kiến cho rằng một con cá piranha có thể xé xác con người thành từng mảnh. Điều này có lẽ giống một tin đồn hơn là sự thật. Dành cho những ai tò mò, tạp chí Khoa học Đại chúng đã cùng trò chuyện với một số chuyên gia. Họ ước tính rằng để lấy thịt của một người nặng khoảng 82 cân trong 5 phút sẽ cần khoảng 300 đến 500 con cá piranha. Trong các trường hợp con người bị đau tim và động kinh trong khi bơi ở một con sông ở Nam Mỹ dẫn đến tình trạng chết đuối đầy thương tâm, họ đã bị cá piranha rỉa thịt. Nhưng những trường hợp đó thì nạn nhân đã chết trước khi cá piranha bám vào. Trong khi huyền thoại về loài cá piranha ăn thịt người đến từ các rạp chiếu phim, thì mạng Internet lại cung cấp rất nhiều cảnh quay bí ẩn về những đàn cá piranha đã hạ gục loài chuột lang nước. Đôi khi có vài con cá piranha sẽ ăn thịt các động vật có vú nhỏ, nhưng cũng như con người, thường là khi con vật ấy không may đã chết hoặc bị thương nặng. Khi săn mồi, cá piranha sẽ lần tìm đuôi và mắt.
Một nghiên cứu năm 1972 ở cá piranha bụng đỏ cho thấy loài cá này sẽ thường xuyên tấn công cá vàng trong môi trường phòng thí nghiệm bằng cách nhắm vào đuôi hoặc mắt của con mồi. Các nhà nghiên cứu kết luận rằng chiến lược tấn công như vậy sẽ làm đối thủ của piranha bất động một cách hiệu quả nhất và việc giết mồi sẽ dễ dàng hơn. Tiếng sủa của loài cá piranha. Từ những giai thoại và các cuộc nghiên cứu quan sát, các nhà khoa học biết được rằng cá piranha bụng đỏ phát ra tiếng động giống như tiếng sủa khi bị ngư dân đánh bắt. Sau khi nghiên cứu kỹ hơn, một nhóm các nhà khoa học Bỉ phát hiện ra rằng chúng tạo ra 3 kiểu âm thanh đặc biệt trong các tình huống khác nhau. Trong cuộc thi đấu mắt với một con cá khác, cá piranha sẽ bắt đầu phát ra những tiếng kêu gấp gáp giống với tiếng sủa, như đưa ra một lời cảnh báo rằng đừng gây chuyện với tao nha thằng khốn. Trên thực tế, khi dạo vòng quanh hoặc chiến đấu với một con cá khác, cá piranha sẽ phát ra tiếng gầm gừ hoặc âm thanh ụt ụt. Điều đó khiến các nhà nghiên cứu nghĩ rằng chúng muốn truyền tải sự đe dọa trực tiếp đến những con cá khác. Chúng tạo ra 2 loại âm thanh này bằng cách sử dụng túi bơi. Đó là cơ quan chứa khí giúp cho chúng nổi. Cá piranha co và giãn các cơ xung quanh túi bơi để tạo ra tiếng ồn với các tần số khác nhau. Còn loại âm thanh thứ 3 thì sao? Nếu đối thủ của chúng không lùi bước thì chúng sẽ nghiến răng vào nhau và đuổi theo đối thủ của mình. Cá piranha chỉ tấn công khi bạn gây rối với chúng hoặc trứng của chúng. Mặc dù cá piranha nổi tiếng là loài hay tấn công, nhưng không có nhiều bằng chứng chứng minh cho lời đồn này. Giống với gấu xám, chó sói, cá mập và khá nhiều loài nguy hiểm có răng khác, cá piranha sẽ để bạn yên nếu bạn để chúng một mình. Cá piranha đen và cá piranha bụng đỏ được coi là những loài nguy hiểm và hung dữ nhất đối với con người. Tuy nhiên, các vận động viên bơi lội Nam Mỹ thường nổi lên từ vùng nước có sự xuất hiện của cá piranha mà không bị thương tổn nào. Đối với những người thích bơi lội này, nguy hiểm sẽ chỉ xảy ra đến khi mực nước thấp, con mồi khan hiếm hoặc họ làm ảnh hưởng quá trình đẻ trứng của piranha bị chôn vùi dưới đáy sông mà thôi. Về cơ bản là những tình huống mà loài cá piranha cảm thấy thực sự bị đe dọa hoặc thực sự đói thì chúng mới trở nên hung dữ hơn. Đối với ngư dân, việc giải thoát cho một con cá piranha mắc phải lưới hoặc lưỡi câu là lúc họ gặp nguy hiểm. Trong hầu hết các trường hợp, nếu chúng cắn bạn thì chúng chỉ cắn một lần thôi và thường nhắm vào các ngón chân hoặc bàn chân. Cá piranha dường như bị thu hút bởi tiếng ồn, tiếng bắn tung tóe và máu. Một nghiên cứu năm 2007 đã tạo ra hàng loạt tiếng ồn, tiếng bắn tung tóe và tiếng thức ăn bị làm đổ. Thả một con cá hoặc máu xuống dòng sông. Đã có 3 trường hợp cá piranha tấn công con người ở Suriname. Loài cá này có thể tự nhiên thích nghi với âm thanh của trái cây và các loại hạt rơi từ cây và đập xuống nước. Do đó chúng sẽ dễ nhầm lẫn giữa việc những đứa trẻ chơi bắn nước với âm thanh liên quan đến thức ăn của chúng. Đối với máu, cá piranha không phải là loài cá điên dại như trong phim đã nhắc đến. Nhưng cá piranha có thể ngửi thấy một giọt máu trong 200 lít nước. Vì vậy nếu bạn đang chảy máu nhưng lại cứ ngoan cố ngâm mình trong dòng sông Amazon thì đây có lẽ không phải là một nước đi khôn ngoan. Cá piranha cũng sẽ không cho bạn đi lại đâu nhé, hi hi. Cá piranha bơi theo đàn vì sự an toàn của mình mà không phải để tạo ra sức mạnh. Một phần làm nên danh tiếng dữ dội của loài cá piranha bắt nguồn từ việc chúng bơi theo đàn hoặc sống theo số đông. Cá piranha bụng đỏ đặc biệt được biết đến như những kẻ săn mồi, mặc dù những kỹ thuật săn mồi đó về mặt lý thuyết có vẻ tốt, vì với số lượng đông hơn có thể hạ gục một kẻ thù lớn hơn. Nhưng hành vi tập hợp này thực sự đến từ nỗi sợ của chúng. Cá piranha không phải là những kẻ săn mồi đứng đầu chuỗi thức ăn. Chúng là con mồi của những con cá sấu, chim, cá heo sông và các loài cá lớn ăn cá. Vì vậy, việc di chuyển theo số đông có khả năng bảo vệ đàn cá piranha khỏi bị tấn công. Hơn nữa, ở từng đàn có xu hướng phân cấp, những con cá lớn hơn, già hơn sẽ ở phía trung tâm và cá nhỏ sẽ ở các rìa bên ngoài. Có lẽ chúng làm vậy là để cho an toàn hơn. Vào năm 2005, các nhà nghiên cứu đã quan sát sự hình thành bầy của cá piranha bụng đỏ khi nuôi nhốt và nhận thấy rằng loài cá này vừa tỏ ra thoải mái hơn khi đi theo đàn cá với số lượng đông đúc, vừa có phản ứng bình tĩnh hơn trước các cuộc tấn công của động vật ăn thịt. Các nhà nghiên cứu cũng quan sát thấy cá piranha hoang dã hình thành những đàn cá lớn ở các vùng nước nông, nơi chúng có thể dễ bị tổn thương hơn. Nói chung là theo kiểu tao yếu nhưng anh em tao đông. Cá piranha sẽ ăn gì?
Hầu hết các loài cá piranha đều là những kẻ săn mồi cơ hội. Chúng sẽ ăn gần như bất cứ thứ gì, từ thực vật đến các loài côn trùng, xác thối, giun và cá khác. Ở một số loài cá piranha, chúng rất giỏi ăn vảy và kiếm ăn chủ yếu bằng cách tách vảy hoặc vây của những loài cá khác. Điều này thường xảy ra với những con cá con và các loài piranha nhỏ. Cá piranha cũng ăn xác thối khá thường xuyên. Chúng có thể săn những động vật lớn đến nơi sinh sống của chúng bằng cách tấn công theo đàn. Một đàn cá đủ lớn có thể nhanh chóng giết chết một con vật khá lớn. Tuy nhiên, chúng thường không đi theo đàn để săn mồi và thường tấn công những con vật yếu hơn hoặc đang bị thương. Loài động vật nào sẽ săn cá piranha? Những con cá piranha này thường xuyên bị ăn thịt bởi bất cứ con vật nào lớn hơn chúng, gồm rùa, cá sấu, các loài cá khác, cá heo và nhiều loài chim nước. Chúng cũng bị con người săn bắt và sử dụng làm thực phẩm, hoặc răng của chúng được sử dụng để điêu khắc bởi các bộ lạc khác nhau ở Nam Mỹ. Cá piranha cần nước ấm để tồn tại. Piranha chỉ sinh sống ở lưu vực sông Amazon ấm áp và các hồ nước xung quanh. Sông Amazon được ước tính có nhiệt độ khoảng 70 đến 88 độ F dọc theo chiều dài 6.400 km của nó. Cá piranha sẽ không ăn thức ăn dưới 54 độ F. Piranha sẽ không thể tồn tại ở những vùng lạnh giá trên thế giới, từ châu Âu đến hầu hết các bang của Mỹ nếu không được con người hỗ trợ. Piranha là những loài cá đầy màu sắc. Piranha có nhiều màu sắc khác nhau từ bạc, cam, đỏ và đen. Những loài cá piranha cỡ trung có màu sẫm, đầu cùn và bụng hình răng cưa với bộ hàm săn chắc phù hợp với lối sống ăn xác thối của chúng. Chúng là một loài cá không di cư. Vâng, quan điểm của cá piranha cũng là phải an cư rồi mới lạc nghiệp. Chúng thích ở trong cùng một khu vực suốt đời. Piranha không di cư vì những điều kiện độc đáo của lưu vực sông Amazon. Chúng chỉ di chuyển để tìm kiếm các nơi có điều kiện thuận lợi cho việc sinh sản và thường sinh sản trong thời gian lượng mưa tăng. Chúng không di chuyển qua các luồng nước không có điều kiện tối ưu dành cho mình. Piranha làm tổ. Cá piranha non nở ra từ trứng được con mẹ đẻ trong bùn. Piranha được làm nhiệm vụ thụ tinh và chăm sóc trứng. Người ta ước tính rằng tỷ lệ sống sót của những con non khoảng 90% vì những con lớn hơn sẽ bảo vệ chúng cho đến khi chúng có thể tự sống sót. Chúng nở ra trong tổ do con bố làm khi con mẹ đẻ. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip tiếp theo.